ra. 1, 2, cha cha cha. 5, 6, cha cha cha. Mọi người có muốn đẹp hơn nữa không? Thì Tao Thanh sẽ chỉ cho mọi người một bí kíp nữa nhé. Vuốt hai tay mà đẹp hơn nữa này. Cha đẩy cha. Đây là chính là bước xoay lật. Chân trái, đúng không? Phải đẩy trái, phải đẩy trái, nén đẩy, nén đẩy, nén đẩy. Hello, xin chào, lại là Cao Thành Đan đây. Và hôm nay chúng ta sẽ gặp nhau tại Cao Thành Đan Academy, phần 4 của bước cha cha cha. Series 14 phút đã được có 3 tập 1, 2, 3 trước đó rồi. Nếu mà mọi người chưa học nhảy bao giờ và muốn được học cha cha miễn phí từ Cao Thành Đan thì xin mời quay lại các phần trước. Và đây là phần 4, chúng ta hôm nay sẽ tổng hợp tất cả những cái bước mà chúng ta đã được học thành một tổ hợp. Cái cách làm thế nào để chúng ta kết hợp thành một tổ hợp để nhảy với cả bài nhạc từ chậm cho đến nhạc remix. Ok. Và ở trong phần tiếp theo, ngoài cái tổ hợp ra thì Cao Thành Đan sẽ đưa cho mọi người cái tổ hợp tay thần thánh. Nhớ nhá, tổ hợp tay thần thánh áp dụng được cho mọi bài cha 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 dành cho người chưa tập nhảy bao giờ. Được không? Nào, chúng ta cùng bắt đầu. 2 phút đầu tiên chúng ta sẽ dành cho việc là tổng hợp lại các bước chúng ta đã học từ trước ở các video phần 1, phần 2, phần 3. Đầu tiên chúng ta có bước số 1, đó chính là bước nhấn hông tại chỗ. Và ở cái bước này chú ý một bí mật duy nhất để có sự khác biệt khi học Cao Thành Đan với cả mọi người, đó là chính là bước khép gối nhấn hông. Thì đây chính là bước khép gối nhấn hông, đúng không ạ? Nhấc gót lên và chúng ta làm sao vai không được rung rinh như thế này mà chúng ta giữ nguyên chiều cao. Chúng ta chuyển trọng tâm lên, chuyển trọng tâm xuống, được không ạ? Lên và xuống, cứ như vậy. Và chúng ta luyện cái bước này. Và thực chất thì cái bước này chúng ta áp dụng được cho với cả các bài nhạc cha cha, tất cả mọi bài luôn. Và thường là ở đầu bài hát chúng ta có thể áp dụng luôn như thế này. Được không cả nhà? Đấy, đây là bước nhấn. Rồi, bước số 2 của chúng ta đã được học, đó là bước cơ bản dọc, phải không nhỉ? Và bắt đầu từ bước nhấn như thế này, chúng ta sẽ kết hợp bước cơ bản dọc khép và bước vào 1, 2 và cha cha cha, 5, 6, cha cha cha. Nếu như bước ở theo chiều cùng với cả mọi người thì là Cao Thành Đan sẽ phải bước như thế này, đúng không ạ? Tạo chân dáng mà hình số 4 như thế này. Khép gối vào, chúng ta tiến lên là 1, khép gối vào, đúng không? 2, khép gối vào và cha cha cha. Sau đó lùi xuống 5, khép gối vào, 6, khép gối vào và lại nhấn cha cha cha. Và cái bước nhấn cha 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 này chính là cái bước nhấn đầu tiên. Bước nhấn như này này. Được chưa ạ? Đó, thì chúng ta đưa vào bước cha cha. Ok không cả nhà? Bước lại một lần nữa này. 1, 2, cha cha cha. 5, 6, cha cha cha. Vâng, đấy là bước số 2. Bước số 3 thì là bước ngang chéo. Thì ngang chéo của chúng ta nó khác là gì? Chúng ta bước ngang sang cùng một đường thẳng. Chúng ta lùi bước mở chân và chúng ta dùng nửa chân trên để ta sẽ di chuyển bước cha cha. Một chân ở đường thẳng trên, một chân đường thẳng dưới và đường thẳng trên. Tương tự như vậy chúng ta đi sang ngang 5 và lùi xuống 6 và cha cha cha. Bước dọc này này. Ngang là 1, 2, cha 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 và 5, 6, cha cha cha. Đó là bước số 3. Cái bước thứ tư của chúng ta là gì? Nó có trong phần 3 cả nhà nhé. Đó là bước xoay lật 180 độ. Và có một cái bí mật ở cái bước cha đẩy cha. Thì đầu tiên bước xoay lật nó gần giống như bước gì? Bước ngang chéo, nhưng mà nó khác một chỗ là gì? Phương hướng nó khác nhau. Ví dụ bây giờ chúng ta sẽ bước lật nó sẽ như thế này, đúng không ạ? Đáng lẽ ra là giống bước này là bước ngang chéo thì chúng ta đứng hẳn chuyển trọng tâm sang bên chân phải. Chúng ta bước xoay đứng đi trên đường thẳng 2 và chúng ta cha đẩy cha và chúng ta xoay ngược lại 5, 6, cha đẩy cha. Đây là chính là bước xoay lật. Nào, 1, 2, cha đẩy cha và 5, 6, cha đẩy cha. Như vậy chúng ta đã có được 4 bước nhảy. Và 4 bước nhảy này sẽ giúp cho chúng ta nhảy được một cái tổ hợp đầu tiên. Và cái tổ hợp này hoàn toàn có thể lặp đi lặp lại để chúng ta nhảy hết cả một bài cha cha luôn. Có ở phần 3 chưa biết là Cao Thành đã hướng dẫn kỹ cho mọi người chưa, nhưng mà hôm nay Cao Thành đã sẽ hướng dẫn kỹ hơn cho mọi người bước cha đẩy cha. Bây giờ chúng ta sẽ đi này. Người chú ý này, đầu tiên là chúng ta phải xác định cái đường thẳng của chúng ta. Bước cha đẩy cha này nó sẽ có cái hướng là đây, bước lên như này và đẩy như này. Cái chân này nó bước ra ngoài đường thẳng và nén và đẩy chân trước. Thế thì Cao Thành sẽ phân tích kỹ cho mọi người bước cha đẩy cha. Mọi người đi đường thẳng này, đúng chưa ạ? Cao Thành sẽ đi hướng này nhá. Mọi người sẽ nhìn này.
Thì quy tắc của chúng ta là ưu tiên phái nữ trước đúng không ạ? Chúng ta sẽ đi vào bước chân phải. Về sau này thì nam chân trái nếu như mà nhảy đôi, còn nếu mà solo thì không cần đâu, cứ bước chân phải thôi. Đây quy tắc của chúng ta đúng không ạ? Đây, đầu tiên bước 1 đúng không ạ? Là dẫm trên đường thẳng chuyển sang bên chân. Đấy, bước chân phải này. Nén này. Nén là chúng ta chuyển trọng tâm về phía chân trái, đứng hoàn toàn trên chân trái đúng không? Và đẩy chân phải. Đấy, nén chân trái, đẩy chân phải, nén chân trái, đẩy chân phải. Đấy, tương tự như vậy, chúng ta sẽ quay ngược lại, đứng về chân trái, chân phải lại nén đúng không ạ? Đấy, đẩy chân phải, đẩy chân trái. Đấy. Và chúng ta cố gắng là cả hai chân đẩy nhau, nhưng mà chúng ta phải nhớ nhấc cái gót chân lên. Đấy, đây này, đẩy, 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 đẩy. Bây giờ các Thanh sẽ đi cùng chiều mọi người nhé, không lại mọi người bảo là khó nhìn quá đúng không? Thì đây, chúng ta sẽ giả sử đây đường thẳng đây, chúng ta sẽ đi theo này. Ví dụ như đẩy chân trái này, thì chân trái sẽ dẫm trên đường thẳng, còn chân phải sẽ nén đằng sau, nhấc cái gót cao lên. Và chúng ta đẩy, đấy. Chân trái, đúng không? Phải đẩy trái, phải đẩy trái, nén đẩy, nén đẩy, nén đẩy. Tương tự như vậy, bước chân phải cũng thế, dẫm trên đường thẳng, chân trái đằng sau nén và đẩy phải, trái đẩy phải, trái đẩy phải, trái đẩy phải. Và bây giờ chúng ta sẽ áp dụng với cả bước cha đẩy cha với bước xoay lật. Đếm đủ bước nhá. 1 này, chuyển trọng tâm sang chân phải này. 2 này, đấy, chuyển trọng tâm sang chân trái và dẫm trên đường thẳng chân phải này. Cha đẩy. Đấy, cha. Tiếp tục quay ngược lại. 5 chuyển trọng tâm sang bên chân trái. 6 xoay lật 180 độ sang chân phải. Cha tiếp theo bước chân trái lên trên đường thẳng và chân phải đằng sau lệch ngoài đường thẳng nén đẩy. Cha. Ok, đếm đầy đủ và đi đầy đủ này. 1 2 cha đẩy cha. 5 6 cha đẩy cha. Ok. Nếu mà nhanh thì mọi người hãy comment xuống là nhanh. Nếu mà ok, làm được mọi người comment là số 1, chưa làm được mọi người comment số 0 để Cao Thanh biết. Ok. Và mọi người nhớ là những cái bước hướng dẫn cơ bản này hoàn toàn có thể học thử ở trên kênh web app của Cao Thanh Đan nhé. Chúng ta có thể đưa lên trên điện thoại và tạo ra cái hình icon giống phần mềm để chúng ta vào trực tiếp. Đó là academy.caothangdan.com. Ở trên điện thoại mọi người có thể là đăng nhập qua trình duyệt, hoặc là trên TV mọi người có thể là đánh là tv.caothangdan.com, TV thông minh nhá, và đồng bộ từ điện thoại qua TV là mọi người tập màn hình lớn, đúng không? Thoải mái luôn. Nếu mọi người chưa biết đường link thì mọi người có thể là nhìn ở dưới comment, ở dưới comment ghim nhá, Cao Thanh có ghim ở dưới đấy, mọi người có thể vào học thôi. Và ngoài ra còn có link của các phần trước 1, 2, 3 nữa. Ok, rồi. Tiếp theo Cao Thanh sẽ chỉ cho mọi người cách kết hợp các bước này lại với nhau để tạo thành một tổ hợp đơn giản chúng ta có thể nhảy được với cả bước cha cha cha. Đầu tiên chúng ta có bước 1 là bước nhấn, thứ hai là bước dọc, thứ ba là bước ngang chéo và thứ tư là bước xoay lật 180 độ và kết hợp với bước thứ 5 là cha đẩy cha. Thì mọi người chú ý bài nhạc luôn luôn có 8 nhịp nhạc và chúng ta luôn luôn kết hợp mọi người ở mức độ cơ bản chúng ta cứ 4 nhịp 8, ví dụ như 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 2 4 5 6 7 8 đến 4 4 2 3 4 5 6 7 8 thì chúng ta nhảy một bước mà thôi. Đó. Còn nếu mà chúng ta thành thạo rồi chúng ta có thể chuyển là 2 bước, 2 nhịp 8 sau đó chuyển bước. Thì một bài ngày hôm nay chúng ta sẽ có nguyên tắc Cao Thanh sẽ hướng dẫn mọi người là gì? Bước nhấn này. Thì đây là cái tổ hợp đơn giản thì chúng ta sẽ dùng 2 bước nhịp nhấn này, 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 2 3 4 5 6 7 8. Thì đây là bước số 1. Sau đó chúng ta bước dọc. Bước dọc thì chúng ta có thể là 2 nhịp 8 hoặc là 4 nhịp 8. Đấy, 1 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, hoặc là đến 4 2. Đấy, sau đó chúng ta sẽ chuyển bước. Đấy, 1 2 lùi ngang chéo đúng không ạ? Cha cha cha, chúng ta chỉ cần nhảy 2 nhịp 8 thôi. 5 6 cha cha cha. Nếu mọi người muốn chậm hơn nữa thì chúng ta nhảy 4 nhịp 8 đúng không ạ? Đấy. Cha cha đây là 2 rồi đúng không ạ? 5 6 cha cha cha. Và chúng ta giả sử như 2 nhịp 8 rồi hoặc là 4 nhịp 8 rồi, chúng ta sẽ quay ra bước xoay lật. 1 và kết hợp với bước cha đẩy cha, 2 cha đẩy cha, 5 6 cha đẩy cha, và làm tương tự như vậy cho 4 nhịp. Thì Cao Thanh sẽ hướng dẫn một lần nữa cái tổ hợp đơn giản này nhé. Cao Thanh sẽ quay lưng để mọi người đi cùng chiều cho nó dễ.
Đầu tiên là chúng ta sẽ nhấn này, chân phải, chân trái đằng sau này, bước lên này, 1 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, và chúng ta bắt đầu là bước tiến lên, 1 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, đổi bước cha cha cha. Đấy, đến cái đoạn cha cuối cùng thì mới được đổi bước nhá. Ngang chéo, 1 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, 2 2 cha cha cha, 5 6 xoay lật luôn bước cha cuối cùng. Đấy, 1 2 cha đẩy cha, 5 6 cha đẩy cha, 2 2 cha đẩy cha, 5 6 cha đẩy cha, và chúng ta quay lại như cũ, bước lên và 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 2 3 4 5 6 7 8. Kết thúc cái tổ hợp đơn giản nhất có thể. Rồi, phần tiếp theo của cái chương trình ngày hôm nay, Cao Thanh sẽ hướng dẫn mọi người cái bước tay thần thánh. Thần thánh là gì? Là lặp đi lặp lại rất là nhiều lần và dùng được mọi bài nhảy cha cha, được không ạ? Và làm thế nào cho nó đẹp? Thì Cao Thanh có hướng dẫn mọi người cái bước tay khởi động. Và mọi người nếu mà chưa biết cái bước tay này, mọi người có thể là click ở trên cái đường mà đề xuất này, đúng không? Hoặc là dưới đường link mô tả. Thì có cái video này nhá. Cao Thanh sẽ list một loạt các video liên quan đến video số 4 này ở cái comment ghim, được không cả nhà? Rồi, thì cái tay đầu tiên là chúng ta sẽ áp dụng vào cái tay vuốt phóng thẳng ở bùm, đó, xoay ra và chúng ta nắm lại. Tương tự vậy, bùm, xoay và chúng ta nắm lại. Thì đây là tay thứ nhất, hoặc là phóng thẳng lên. Đây là tay thần thánh rồi, đúng không ạ? Phóng thẳng lên và hạ xuống. Thì đây là cái đơn giản nhất, là đó là phóng tay thẳng. Khó hơn một chút nữa, chúng ta sẽ là phóng tay vuốt. Phóng tay ra, quay vào, co vòng qua đầu, vuốt tượng trưng nhá, không vuốt thật. Đấy, khép gối và xuống. Phóng ra và khép cùi trỏ hạ xuống. Phóng lên, xoay khép cùi trỏ và hạ xuống. Rồi, cái tay tiếp theo, đây là một tay thôi đúng không? Thì chúng ta có hai tay. Phóng ra và thu vào. Chúng ta xoay một vòng và chúng ta vòng qua đầu. Đấy. Được chưa? Làm chậm lại nhá. Phóng ra, cùi trỏ ra trước, bàn tay bùm. Đó. Sau đó hai tay, một tay trên tay dưới. Chúng ta cuộn đuổi hai tay một vòng. Sau đó chúng ta vòng qua đầu, khép cùi trỏ và hạ xuống. Thì đây là tay thần thánh thứ hai. Mọi người có muốn đẹp hơn nữa không? Thì Cao Thanh sẽ chỉ cho mọi người một bí kíp nữa nhé. Vuốt hai tay mà đẹp hơn nữa này. Bắt đầu này, cũng phóng lên hai tay như thế này. Được chưa? Chúng ta vào này, ta cuộn một vòng này. Sau đó chúng ta vòng tay lên trước, có thể là tay trái hoặc tay phải mọi người, đúng không? Rồi vòng tay kia ra sau. Trong khi đó cái tay ra trước bắt đầu đi xuống bên cạnh người này, vòng cạnh thân đấy, vòng lươn này này. Đấy, vòng tay sau thì bắt đầu vượt ra sau, rồi mình hạ xuống và chúng ta hạ xuống. Thì cái tay này đẹp hơn. Đấy, mọi người chọn cái nào cũng được nhá, miễn là chúng ta nhảy được. Rồi, bây giờ là phần quan trọng nhất là chúng ta thực hành với nhạc trước. 1 2 cha cha cha, 5 6 bước đầu tiên. 1 2 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 bước lên. 1 2 cha cha cha, 5 6 tiếp tục. 2 2 cha cha cha, bước ngang ra. 1 2 cha cha cha, 5 6 cha cha cha, 2 2 cha cha cha. Rồi bước xoay lật. 1 2 cha cha cha, 5 6 cha đẩy cha, 2 2 cha đẩy cha và 5 6 cha đẩy bước vào. 1 nén